Máy kéo làm nông nghiệp. Máy kéo làm nông nghiệp. Xe cứu hỏa. Xe cứu hỏa. Xe đầu kéo. Xe đầu kéo. Xe cảnh sát. Xe cảnh sát. Xe ô tô, xe đua. Xe ô tô con, xe đua. Xe ô tô con, xe đua. Xe chở rác. Xe chở rác. Perfect.
xe xúc lật. Xe xúc lật. Xe địa hình. Xe địa hình. Việc chơi đồ chơi xe ô tô cho trẻ em sẽ giúp trẻ làm quen và tìm hiểu các chức năng của từng loại xe. Chẳng hạn như xe tải dùng để chở hàng, xe rác để thu gom rác, xe xúc dùng để xúc cát. Máy nông nghiệp. Máy nông nghiệp. Xe gì đây? Tàu hỏa. Tai nạn tàu hỏa. Trực thăng. Trực thăng. Xe ô tô tải. Xe ô tô tải. Xe trộn bê tông.
xe trộn bê tông. Xe ủi.